Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Nước đường bánh nướng là một nguyên liệu không thể thiếu trong làm bánh trung thu thập cẩm. Làm sao để có một mẻ nước đường thơm, ngon, màu sắc đẹp lại có độ ngọt vừa phải thì trong video hôm nay Vân sẽ chia sẻ đến quý cô chú anh chị và các bạn cách làm nha. Đây là nguyên liệu Vân đã chuẩn bị để làm nước đường. Mình cần có là 20g nước cốt chanh. Trái thơm chín hay là còn gọi là trái khóm thì Vân cần là 100g. Để màu của nước đường bánh nướng lên màu cho nó đẹp thì Vân sử dụng là đường cát vàng. Mình cần 1 kg. Quý cô chú anh chị và các bạn cũng có thể dùng loại đường nâu này cũng được ha. Đây là 150g nước lọc. Còn bên cái ca lớn này là 800g. Quý cô chú anh chị và các bạn mình có thể dùng những cái loại ca mà nó có ghi ml ở trên thân ca như thế này thì lúc mà mình đông nước mình sẽ dễ dàng canh hơn nha. Đầu tiên Vân sẽ cân riêng ra đây là 150g đường. 150g đường này mình sẽ đi thắng caramel để tạo màu cho nước đường. Còn số lượng đường còn lại tí nữa chúng ta sẽ bỏ vào sau ha. Vân bắt lên bếp một cái nồi nè và cho 150g nước lọc đã chuẩn bị vào trong nồi chờ cho nước sôi. Sau đó mình bỏ 200g đường vào ha. Khi bỏ đường vào nồi thì tuyệt đối mình không có dùng đũa hoặc là muỗng gì để mình khuấy hết á. Chúng ta chỉ cần cầm cái quai nồi và lắc nồi như thế này để cho đường nó tan. Lửa lúc này thì chúng ta vặn lửa trung bình nhỏ thôi. Mình cứ lắc nồi như thế này nè, để đến khi nào mà đường đặc lại và chuyển qua màu cánh gián thì mình sẽ đổ lượng nước còn lại vào ha. Quý cô chú anh chị và các bạn lưu ý không để cho caramel đen nha, vì caramel đen sau này sẽ làm cho nước đường của chúng ta bị đắng. Mình chế nước vào từ từ thôi ha, đừng có chế liền một lần là sẽ làm cho cái lượng đường nó bùng lên, dễ gây cho chúng ta bị phỏng lắm. Khi nước sôi trở lại thì mình cho 850g đường còn lại vào. Cho đường lần này mình cũng không có dùng đũa hoặc là muỗng khuấy ha. Mình sẽ đảo như thế này để cho đường tan từ từ. Mình cứ lâu lâu mình lắc nồi như vậy và mình kiểm tra đến khi nào quý cô chú anh chị và các bạn thấy đường ở dưới đáy nồi đã tan hết thì mình cho nước cốt chanh và thơm vào. Trong quá trình nấu nếu nước đường tạo ra bọt thì chúng ta sẽ vớt bọt bỏ đi để cho nước đường được trong. Nước đường bánh nướng nếu mà chúng ta bỏ thơm vào thì thành phẩm nước đường rất là thơm. Lúc này thì mình sẽ để ở lửa riu riu thôi. Nấu đến khi nào mà nước đường của chúng ta đạt được 113 độ là nước đường đã đạt rồi đó. Nếu quý cô chú anh chị và các bạn không có cây nhiệt độ thì chúng ta có thể thử độ đạt của đường bằng nước nha. Nếu nước đường nhỏ vào trong nước mà hòa tan ra như thế này thì đường chưa có được ha, vẫn còn rất lỏng. Còn nếu nước đường khi nhỏ xuống nó sẽ thành một cái quần và nằm im như thế này, không tan. Đó, như vậy là đạt rồi nè. Còn nếu nước đường mà nhỏ xuống nước đặt như thế này nè, đó, đặt thành cục như vậy, như vậy là đã đặc quá rồi. Khi nước đường đã đạt mình tắt lửa thì lúc này nước đường còn nóng thì như quý cô chú anh chị và các bạn thấy nước đường vẫn còn khá lỏng ha.
Khi nước đường nó nguội đi thì nó sẽ đặc hơn nhiều. Mình kỹ thì mình sẽ lượt nước đường lại qua một cái rây nè. Nếu quý cô chú anh chị và các bạn muốn nước đường có cái độ lạc và thanh hơn thì chúng ta có thể sử dụng một nửa đường cát vàng và một nửa là đường phèn nha. Để nước đường thật nguội và bảo quản vào trong hũ thủy tinh. Hũ thủy tinh thì quý cô chú anh chị và các bạn không quên là phải khử trùng hũ bằng nước nóng cho thật là sạch nha. Với công thức hôm nay Vân chia sẻ thì quý cô chú anh chị và các bạn có thể sử dụng làm bánh ngay luôn. Còn nếu muốn nước đường lên màu đẹp và ngon hơn thì mình có thể để sau 1 tháng hoặc dài hơn. Và nước đường này có thể để được 3 năm. Mến chúc quý cô chú anh chị và các bạn xem video thật là vui vẻ. Còn bây giờ xin mến chào tạm biệt.